Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ lắp mô hình theo yêu cầu của các bạn đã để lại bình luận cho mình nhá. Thì có một bạn bình luận mình lắp con xe tải quân sự, mình thấy khá là hay nên hôm nay mình sẽ lắp nhá. Các chi tiết thì mình chuẩn bị ra đây hết rồi. Ở đây mình sử dụng 3 bộ lắp ghép mô hình kỹ thuật lớp 5. Cái này thì phải 3 bộ thì mới lắp được nhá. Còn 2 bộ thì mình không chắc các bạn ạ. Trong quá trình lắp có thể mình sẽ thêm bớt hoặc thay thế một số chi tiết, các bạn chú ý theo dõi nhá. Ok, bây giờ mình sẽ tiến hành lắp luôn.
Ok, vậy là mình đã lắp xong mô hình con xe tải quân sự này rồi các bạn ạ. Nhìn cũng khá là hầm hố luôn. Con này đi leo đồi leo núi thì khỏi bàn các bạn nhé. Con xe này thì mình xem hình trên mạng mình lắp theo thôi, chứ mình chả bao giờ được thấy thực tế đâu các bạn ạ. Đó, nên là nó giống được bao nhiêu phần trăm thì mình không biết đâu. Nếu các bạn có ý kiến gì về cái mô hình này thì cứ để lại cho mình một bình luận ở bên dưới nhá. Các bạn xem video thấy hay thì hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nhá. Hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp theo.